mấy bạn cách nấu bún riêu nha. Nấu bún riêu thì bạn cần có khoảng 1 thao tôm, 1 con cua. Ok, bạn đem hấp lên 4 cái trứng, 1 hũ cua hiệu này, and mắm ruốc thì chỉ dùng chừng khoảng 1 muỗng mắm ruốc thôi. And cà chua thì bạn cần khoảng 12 trái cà chua giống như vậy. And hành, ngò, ớt mình cắt sẵn ra. Hành tím khoảng 2 củ mình cũng thắt sái nhỏ ra. Đường, muối, tiêu, nước mắm. Ok, bây giờ mình chỉ các bạn làm ha. Tôm thì mình đem bằm ra, cua thì mình sẽ đem đi lột ra. Ok, cái cua mình lột ra nè, cái thịt cua khoảng 1 con cua mình lột ra. Nếu như mà mấy bạn không có muốn lột cua thấy lâu á, các bạn có thể mua cái hũ thịt cua sẵn ở trong Semcop, nó bán giống vậy nè. Nhưng mà khi mà mấy bạn mua cái hộp cua này á, thì mấy bạn phải đem đi xào với tỏi. Ok, nêm chút muối với chút đường rồi hãy bỏ vô làm. Còn mình mua cái cua tươi thì mình không có cần phải là xào. Bây giờ mấy bạn mới bỏ cái tôm thì mấy bạn bằm ra, bỏ vô trong cái thau. Ok, bỏ vô cái thau giống như nè. Bạn sẽ cho muối khoảng chừng nửa muỗng muối. Ok, bỏ vô cái tôm, cho 1 muỗng dung đường bỏ vô. Bạn xịt cho chút xíu nước mắm vô, rồi bạn trộn cái tôm này lên cho nó thấm vô, nó thấm cái gia vị vô đó. Bạn trộn nó lên giống như nè. Ok, bạn cho chút xíu tiêu vô cho nó thơm. Trộn lên, bạn mới đổ cái cua này vô, bỏ cái cua vô hết. Ok, bỏ cua vô, bỏ sạch hết cua vô. Cua mình đã làm. Bạn bỏ cái củ hành tím, khoảng 2 củ hành tím này, bạn bỏ nó vô, bỏ vô hết. Bạn trộn nó đều lên, trộn cho đều lên. Ok, trộn cho nó đều lên. Bạn mới mở cái chai cua này ra, mở ra, bạn đổ hết cái chai thịt cua này vô. Nhớ là cái chai cua hiệu này nha mấy bạn, hiệu ông Thái Lan này nè, nó mới ngon. Mình nấu cái hiệu này nó thơm, nó ngon lắm. Các bạn nên mua, nhớ là cái hiệu này nè. Đó, hiệu này rất là ngon. Nấu lên rồi bún riêu nó rất là thơm mà nó ngon. Đó, xong rồi các bạn mới trộn nó lên, trộn lên cho nó đều giống như vậy nè. Trộn đều lên. Ok, bạn mới đập mấy cái trứng gà, 4 cái trứng gà vô. Một cái, hai cái. Trứng gà thì nó mới phến vô thì nó mới ngon. 3 cái, 4 cái. Bạn đánh nó lên cho nó quấn đều cái thịt cua, cái trứng nó quấn vô nè. Đó, nó sệt như vậy nè. Ok, thì nó sệt giống vậy. Bạn cho thêm nửa cái muỗng tiêu nữa. Ok, mình bỏ trứng, bỏ ấy vô, cho thêm 1 muỗng đường, rồi chút xíu nước mắm nữa. Rồi, đã set. Bạn quậy đều lên.
Rồi bây giờ mình đi qua bên kia là mình hầm cái nồi nước ức gà sẵn rồi. Mình hầm nước chicken broth mà mình mua ức gà khoảng 3 miếng về mình bỏ vô nồi, khoảng 2 pound ức gà mình về bỏ vô nồi mình hầm lấy nước ngọt mình mới nấu. Đó, bây giờ cái này là cái nồi nước súp gà mình đã hầm trước rồi, chỉ cho chút đường với chút muối trong đây thôi. Bây giờ thì mình vớt hết mấy cái gà mình đem bỏ cái ức gà đó. Bạn nấu chỉ lấy cái nước thôi, mình mua khoảng 2 pound ức gà rồi đang bỏ vô nồi bạn nấu lấy cái nước gà ngọt rồi mình nấu riêu lên nó mới ngọt, nó mới ngon. Đó, mình vớt nó ra giống như này. Mắm ruốc thì mấy bạn lấy một cái chén nước sôi, ok, múc một muỗng dung giống như nè, bỏ vô trong đây, bạn quậy cho nó cái cát á lóng xuống dưới, mình chỉ lấy cái nước thôi. Đó, bạn làm giống vậy nè thì á, cái nồi bún riêu nó có bị hôi. Đó, bạn quậy giống vậy nè. Đó, nếu mà bạn ăn mắm ruốc bạn quậy vô mắm ruốc giống vậy để cho nó lóng cái cát xuống rồi bạn mới lấy cái mắm ruốc đó bỏ vô. Đó, chỉ dùng một muỗng thôi, nhiều quá nó tròn cái smell lắm. Bạn nào không ăn mắm ruốc thì không bỏ, còn mà ăn mắm ruốc thì bạn làm giống như nào quậy lên, thay vì mình bắt nước sôi lên mình nấu thì mình làm giống vậy cho nó tiện, cho một chén nước sôi rồi quậy nó lên giống vậy, rồi để nó lóng cái cát xuống rồi mình chỉ lấy cái nước này mình đổ vô cái nồi bún riêu, ok, để cho nó lóng cái cát xuống. Ok, nồi nước gà nó đã sôi lên giống như nè, bạn cho nó sôi sùng sục thì cái gia vị hồi nãy mà cũng bún riêu đó bạn mới bắt đầu đổ nó vô. Đó, bạn đổ nó vô giống vậy nè. Đó, bạn đổ vô, bạn lấy cái giá múc vô, dặn lửa lớn lên cho nó sôi lên nha. Khi mà nó sôi thì mấy bạn mới hạ lửa xuống, các bạn vớt cái bọt đó. Đó, giống vậy đó, các bạn vớt cái bọt bỏ. Nó sẽ nổi cái cua nó nổi lên trên cái mặt giống như nè. Đó, các bạn thấy không? Đó, chút nữa nó sẽ nổi cứng đông giống vậy nè, rất là ngon. Mình để cho nó sôi đi. Ok, cái nồi nó sôi lên nè, mình dặn lửa cho nó hạ xuống nè, cho vừa sôi nè. Cái chén mắm ruốc hồi nãy mình quậy đó mình đã lóng xuống, bây giờ bạn đổ nó vô từ từ, lóng lại, lóng cái cát ở dưới lại. Đó, bạn đổ vô chỉ lấy cái nước thôi, còn cái cặn ở dưới này á, thì bạn bỏ đi, ok. Rồi đó, khi mình đổ vô á, thì mình cho nó sôi lên, cái cặn này bạn bỏ, mình không lấy nó, ok mấy bạn. Đó, bạn đổ nó vô. Đó, cho nó sôi. Đó, nó sôi vừa đủ cho cái cua, bạn thấy nó bắt đầu nó nổi lên trên mặt nè. Đó, thấy cái cua nó nổi cứng lên trên mặt đó, dặn lửa vừa sôi thôi, mình để khoảng 15 phút. Bây giờ thì bạn cho cái này là đường, cho khoảng 2 muỗng đường, 2 muỗng đường, 1 muỗng cà phê muối, rồi để cho nó thấm vô rồi cho nó ngon, để cái cua nó ngon. Rồi hơi chừng nào mình sao hết á thì mình thả cà chua đồ rồi mình mới nêm nếm cái nước.
Đó. Bạn để khoảng rửa liu liu khoảng 15 phút cho cái thịt cua, cho cái cua cái tôm rồi nó thấm nó, cái tôm nó chín khoảng chừng 10-15 phút tại vì cái tôm nó mau chín lắm. Nên là bạn thả cà chua vô, bạn nhận lửa riu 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 cho nó sắc lại, cho cái nước nó trong hoặc trong rồi đó là bạn mới thấy nó là nêm nếm. Lúc đó mình mới nêm nếm cho ăn theo theo cho nó vừa ăn, và bạn có một cái nồi bún riêu ngon lành. Ok, after 20 minutes bạn thấy cái cua nó ngon rồi, cái nước nó trong veo rồi, bạn bắt đầu thả cái cà chua vô, bạn cho nó xuống ở dưới đây nè. Đó, thả cái cà vô, bạn bỏ cái cà vô nha, là cái nước lúc này là thấy ngon rồi đó. Ok, nhưng mà thả cà mà cái lửa nó bớt rồi thì bạn dặn lửa lên chút xíu nữa, bạn cho nó sôi. Thì nó vừa sôi thì bạn hạ lửa nước rồi, là hạ lửa xuống lại. Đó, bạn thả cà chua vô. Đó, là lúc này là bạn có thể nêm nếm rồi. Đó, bạn thấy nó ra cái màu bún riêu màu đỏ bún riêu chưa? Khi mà bạn thả cái cà vô, đó, bạn thấy nó ngon chưa? Bắt đầu bạn thấy cái thịt cua nè, đó, nó cứng, nó phom đó. Đó, nhìn thấy hấp dẫn chưa? Bây giờ là nhìn thấy hấp dẫn rồi đấy. Đó, thì lúc này bạn có thể cho thêm muối, đường, nêm nếm vừa theo cái khẩu vị mà bạn muốn ăn. Thêm đường, nêm muối, nêm nước mắm vô. Đó, cho nó vừa ăn theo cái khẩu vị mà bạn ăn, là bạn có một cái nồi bún riêu thật là ngon lành. Xí. Đó, thấy chưa? Bạn nào thích ăn chả thì cắt chả bỏ vô thêm, bạn nào thích ăn tàu hũ thì mình chiên tàu hũ bỏ vô. Vậy đó là mình có một nồi bún riêu ngon lành. Bạn nào thích ăn huyết thì mua huyết về trụng, nấu cho nó chín lên, nấu riêng cho nó chín lên, rồi xong rồi khi nào mà nó chín hết rồi đó thì bạn mới rửa cái huyết sạch đi rồi mới thả vô. Nhà mình thì chỉ thích cái ăn bún riêu đơn giản thôi, mình không có bỏ tàu hũ, không bỏ huyết, không bỏ chả gì hết á. Nhưng mà có nhiều thứ thì nó ngon hơn, hấp dẫn hơn thì cần có thêm chả, tàu hũ quá đó vợ. Đó là bạn có một nồi bún riêu thật là ngon lành cho cả gia đình ăn. Ok, đây đó, bây giờ là bún riêu của mấy bạn đã chín rồi đó. Đó, bún riêu đã chín rồi nè. Mấy bạn có thể nêm nếm theo khẩu vị mà cả nhà thích ăn. Mình nêm cái nước, thêm đường, thêm muối. Nếu mà mấy bạn có cốt quất việt bún riêu á, mấy bạn bỏ thêm 1 muỗng 2 muỗng nữa thì nó đậm đà ngon hơn. Cốt quất việt bún riêu thì nó có cái mùi thơm ngon hơn. Mà bây giờ bạn đã thấy cái nước nó ngon rồi phải không? Đó, thấy cái nước nó có cái màu bún riêu rồi. Bây giờ mấy bạn chỉ cần bún là ăn là được rồi, bún rau. Đây là đặc sản bún riêu pha xong rồi nè mấy bạn. Đó, mình bỏ miếng rau vô, bỏ miếng rau thơm vô, bỏ miếng mình không có ăn rau muống, xong mình bào cái cần đó, mình bỏ miếng cần vô. Đó, miếng cần tàu, ý cần Mỹ đó mấy bạn, mình bào ra giống khi rau muống, thay vì rau muống thì mình bào cần, ăn nó mềm hơn, nó ngon hơn. Đó, bạn bỏ rau vô rồi bạn cho chút xíu nước mắm ớt, cho chút xíu nước mắm ớt. Đó, rồi trộn lên, vậy là ngon lành chưa? Đó, đó nè, bạn nhìn thấy cái miếng cua không? Nó có cua, thịt cua nó sợi ra nè. Đó. Ngon lắm mấy bạn ơi. Mấy bạn làm thử đi. Ok. Thôi vậy chúc mấy bạn thành công nha. Cảm ơn nha. Rồi.